Mến chào cô chú anh chị và các bạn, lại là em Kiều đây. Hôm nay bếp nhà em Kiều giới thiệu với cả nhà mình một món ăn rất là hao cơm mà mình làm món nhâm nhi cũng rất là ngon luôn nha cả nhà. Món giò trường xào rau củ là một món ăn vừa giòn ngọt nè, vừa thanh mát lại cực kỳ hao cơm. Làm món nhâm nhi với bạn bè là hết sảy luôn nha cả nhà. Làm sao để phần giò trường trắng sạch không bị tanh mà xào với rau củ nó vừa vị thì mời cô chú anh chị và các bạn cùng vào bếp với em nha. Nguyên liệu để làm món ăn ngon này thì hôm nay em có chuẩn bị là một cái giò trường nè. Giò trường này thì cỡ vừa, ở chỗ em bán là 220.000 một ký nha cả nhà. Giò trường thì khi mua về em đã bóp qua với bột nè, rồi mình tròn qua nước sôi nè, mình rửa lại với hỗn hợp muối và chanh để đảm bảo là cái phần giò trường được sạch, không có bị hôi tanh, trắng đẹp nha cả nhà. Khi rửa sạch thì mình sẽ để ráo và mình sẽ cắt thành những cái khúc vừa ăn nha. Bên cạnh đó thì em có chuẩn bị thêm là một ít rau củ như là dưa leo nè, hành tây và một ít rau cần, một ít hành lá nữa nha cả nhà. Bây giờ thì mình sẽ chuyển sang giai đoạn tiếp theo là mình ướp cái phần giò trường này nha. Để phần giò trường được thơm ngon thì em có ướp vào đây là tỏi phi ha. Tỏi phi thì mình cho khoảng 3 muỗng cà phê nha cả nhà. Tiếp theo gia vị nêm nếm cơ bản thì em cho là nửa muỗng cà phê muối nè, một ít bột ngọt hoặc là hạt nêm khoảng 1 muỗng cà phê đường và nửa muỗng cà phê tiêu xay nha cả nhà. Cho đầy đủ tất cả các gia vị vào rồi thì mình sẽ tiến hành mình trộn đều lên nè, để cho cái phần giò trường của mình được thấm vị Mình ướp tầm khoảng 15 đến 20 phút rồi mình đem đi xào nha cả nhà. Ngoài cái công đoạn sơ chế cho cái phần giò trường của mình trắng đẹp không hôi thì cái bước ướp này cũng rất là quan trọng nha. Nó sẽ giúp cho cái phần giò trường của mình chế biến món ăn được thơm ngon hơn nè, sẽ hấp dẫn hơn và nó thấm vị hơn nha cả nhà. Trộn đều lên, mình ướp với tiêu với tỏi phi sẽ làm cho cái món ăn của mình xào nè, hay là mình làm bất cứ món ăn nào nó cũng sẽ thơm ngon hơn nha. Tiếp đến công đoạn thì mình sẽ xào cái phần giò trường nha cả nhà. Mình cho vào đây là khoảng 1 muỗng canh dầu ăn nè. Mình cho cái phần tỏi vào mình phi cho thiệt là thơm Khi nào mà cái phần tỏi dậy được mùi thơm như thế này nè thì mình sẽ cho cái phần giò trường đã ướp vào mình xào nha. Đối với phần giò trường này thì đã cắt ra thành những cái khúc vừa ăn rồi, cũng đã trần sơ qua thì mình sẽ xào trên lửa lớn tầm khoảng 3 đến 5 phút nha cả nhà. Nếu mà mình sơ chế bằng cách luộc với gừng hoặc muối với rượu trắng tầm khoảng 3 đến 5 phút thì khi xào mình chỉ cần là mình xào trên lửa lớn tầm khoảng 2 đến 3 phút là được nha. Xào lâu quá thì cái phần giò trường nó sẽ bị khô nè, nó bị dai, ăn không có ngon nha cả nhà. Em xào tầm khoảng là 5 phút Cái phần nước có ướp nó đã keo lại như thế này thì mình sẽ cho cái phần rau củ vào mình xào nha cả nhà. Em cho dưa leo cắt lát nè. Tiếp tục thì mình sẽ cho cái phần rau cần vào nha. Nhà mình mà có cái loại rau củ nào, ví dụ như là khóm nè, dứa nè, hoặc là ớt chuông nè, bông cải thì mình có thể mix vào mình xào chung sẽ rất là ngon và bổ dưỡng nha cả nhà. Hôm nay thì nhà em có sẵn dưa leo nè và một ít rau cần, cho nên là mình xào chung cho cái món của mình thêm phần đậm vị và thơm ngon hơn nha. Rau củ mình cho vào mình vẫn xào với lửa lớn nha cả nhà. Mình xào tầm 1 đến 2 phút thôi để cho cái phần rau củ của mình được xanh nè, được giòn. Xào lâu quá thì cái phần rau củ bị nhũng, ăn không ngon nha cả nhà. Lúc này thì mình có thể nêm nếm xem coi có vừa vị với khẩu vị của gia đình mình chưa và mình tắt bếp nha. Trước khi tắt bếp thì mình có thể rắc lên phía trên một ít tiêu xay nè, có hành lá hoặc là ớt thì mình có thể cho vào nha. Để cho món ăn của mình đậm vị hơn thì lúc này mình có thể cho thêm là khoảng hơn 1 muỗng cà phê dầu hào nha cả nhà. Cho dầu hào vào sẽ giúp cho món xào của mình thêm phần đậm vị nè, và ví dụ như là phần thịt nè hay là phần giò trường sẽ áo được cái màu bên ngoài bóng đẹp, rất là đẹp mắt Như vậy là chỉ cần chờ rau củ chín thì món ăn của mình đã hoàn thành rồi nè.
Thành phẩm của mình nhận được đó là món giò chườn xào rau củ của mình có màu sắc rất là bắt mắt ha. Khi thưởng thức á, thì mình sẽ cảm nhận được cái vị dai giòn của cái phần giò chườn nè, thấm vị rất là bắt miệng, ăn kèm với cái phần rau củ rất là cuốn và rất là dính luôn nha cả nhà. Thường á, thì món này mình có thể kết hợp ăn với cơm trắng rất là hao cơm và bát cơm, hoặc đây á, là một món mình để nhâm nhi cuối tuần với bạn bè, với người thân trong gia đình cũng rất là ngon nha cả nhà. Là một món ăn ngon mới lạ dành cho bữa cơm nhà mà không có bị nhàm chán. Mời cô chú anh chị và các bạn cùng vào bếp trải nghiệm món ăn ngon này cùng với em nha. Chúc cả nhà mình thành công. Mến chào và hẹn gặp lại cả nhà mình ở video tiếp theo nha. Bye bye.